103.126 ca COVID-19 tại 63 tỉnh thành, Nam Định bổ sung hơn 55.000 F0. Ngày 26 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 103.126 ca mắc mới COVID-19, trong đó 70.760 F0 cộng đồng. Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, dù F0 ghi nhận trong ngày giảm còn 9.623 ca. Tính từ 16 giờ ngày 24 tháng 3 đến 16 giờ ngày 26 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 103.126 ca nhiễm mới, trong đó 2 ca nhập cảnh và 103.124 ca ghi nhận trong nước, giảm 5.833 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 70.760 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 9.623 F0, tiếp đó là Phú Thọ, 4.679, Nghệ An, 4.362, Bắc Giang, 4.000, Yên Bái, 3.995, Lào Cai, 3.557, Đà Lạt, 3.443, Lạng Sơn, 3.010, Thái Bình, 2.865, Hà Giang, 2.659, Quảng Ninh, 2.640, Quảng Bình, 2.626, Bắc Ninh, 2.590, Vĩnh Phúc, 2.582, Thái Nguyên, 2.500, Sơn La, 2.384, Tuyên Quang, 2.180, Bắc Cạn, 2.159, Hải Dương, 1.952, Cao Bằng, 1.949, Gia Lai, 1.945, Cà Mau, 1.840, Hưng Yên, 1.830, Hòa Bình, 1.815, Lâm Đồng, 1.786, Bình Định, 1.775, Lai Châu, 1.671, Vĩnh Long, 1.601, Điện Biên, 1.542, Quảng Trị, 1.537, Ninh Bình, 1.521, Hà Nam, 1.507, Tây Ninh, 1.338, Bình Dương, 1.229, Thành phố Hồ Chí Minh, 1.059, Bình Phước, 1.045, Phú Yên, 938, Trà Vinh, 933, Kon Tum, 927, Hà Tĩnh, 926, Đắk Nông, 826, Nam Định, 817, Bến Tre, 808, Thanh Hóa, 766, Thừa Thiên Huế, 668, Đà Nẵng, 655, Quảng Ngãi, 651, Bà Rịa, Vũng Tàu, 629, Khánh Hòa, 534, Hải Phòng, 483, Bình Thuận, 375, Quảng Nam, 315, Bạc Liêu, 227, An Giang, 170, Long An, 152, Kiên Giang, 142, Đồng Nai, 105, Cần Thơ, 83, Sóc Trăng, 78, Ninh Thuận, 43, Hậu Giang, 39, Đồng Tháp, 27, Tiền Giang, 11. Ngày 26 tháng 3, Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 55.179 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, âm 1.180, Hải Dương, âm 821, Bình Dương, âm 770. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Gia Lai, cộng 1.945, Nghệ An, cộng 339, Bắc Giang, cộng 280. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 123.363 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.919.557 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 90.294 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.911.846 ca, trong đó có 5.163.300 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Hà Nội, 1.250.016, Thành phố Hồ Chí Minh, 590.349, Nghệ An, 373.065, Bình Dương, 371.063, Hải Dương, 334.282. Về tình hình điều trị, trong ngày có 164.553 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 5.166.117 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.353 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.135 ca, thở oxy dòng cao HFNC 304 ca, thở máy không xâm lấn 75 ca, thở máy xâm lấn 282 ca, ECMO 6 ca. Về số bệnh nhân tử vong,
Từ 17 giờ 30 phút ngày 25 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 26 tháng 3 ghi nhận 62 ca tử vong tại Cà Mau 11, Bình Định 7 ca trong 2 ngày, Bình Dương 4, Đà Nẵng 4 ca trong 2 ngày, Trà Vinh 4 ca trong 2 ngày, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Bắc Giang 2, Bạc Liêu 2, Cao Bằng 2, Gia Lai 2, Hải Dương 2, Khánh Hòa 2, Lạng Sơn 2, Quảng Ninh 2, Tây Ninh 2, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bến Tre 1, Hà Nội 1, Hà Tĩnh 1, Quảng Bình 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1, Thái Bình 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 63 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.258 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 25 tháng 3 có 295.149 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 204.861.158 liều.